Hôm nay anh xin uống ly nước đá này để chúc mừng anh em và cảm ơn anh em đã cho anh một ly nước đá của năm thằng đá vô một ly này. Cảm ơn anh em, uống xong ly này anh sẽ chia tay anh em. Cảm ơn anh em rất nhiều. Tạm biệt anh em nhé.